Chào mừng các bạn đã đến với kênh của bà Nana Cộng Hòa Séc. Hiện nay đang bắt đầu vào mùa rau cải củ, cho nên là mình sẽ hướng dẫn các bạn cách muối dưa bằng rau cải củ nhé. Đây là dưa mình muối sang đến ngày thứ 3 rồi. Nhìn thì có vẻ màu chưa được vàng lắm, thế nhưng mà ăn rất là chua vừa phải và nó không còn cay một tí nào nữa. Ăn với thịt kho tàu rất hợp các bạn ạ. Còn đây là dưa đã sang đến ngày thứ 4 thì nó chua hơn một chút nhưng mà vẫn ăn sống được. Ở bên mình đang là mùa đông, nếu là mùa hè thì nó sẽ vàng hơn thế này, và thường khi vàng hơn thì mình chỉ đem xào hoặc là nấu canh. Củ cải vẫn trắng và hơi ngả vàng một chút xíu thôi và rất là giòn. Mùi dưa có nhiều hành thơm kích thích vị giác và ăn cùng thịt mỡ rất hợp. Hôm nay thì mình luộc chân giò. Nào bây giờ chúng ta bắt đầu muối dưa nhé. Nguyên liệu chỉ là một mớ dưa và một bó hành. Và tất nhiên là có muối và đường nữa và một ít nước nóng. Cách muối của mình là dưa sẽ lên men tự nhiên, cho nên là mình sẽ không cho một tí giấm nào các bạn nhé. Củ cải này nó cũng to, cho nên là mình chỉ cần lấy một củ thôi, còn 2 củ mình cất đi để khi nào làm món khác. Hành thì mình nhặt cắt đầu cắt đuôi bớt đi. Phần lá thì mình sẽ cắt làm đôi để mình rửa cho nó dễ. Chú ý đất nó bám vào ở những cái cuộn thì mình rửa cho nó sạch. Mình rửa qua xong rồi mình thái ngắn vừa ăn như thế này. Cắt ngắn thế này xong lại rửa một lần nữa để cho nó đảm bảo. Kế đến là hành lá thì mình cũng cắt bằng dưa. Bây giờ phần củ thì mình sẽ cắt nhỏ ra. Loại củ cải này thì nó mềm chứ nó không cứng như là củ cải Việt Nam, cho nên là mình sẽ thái dày lên như thế này. Củ cải này mà thái mỏng thì nó sẽ bị nhũn. Mình cho vào đây 2 viên đường và 3 thìa cà phê muối. 3 thìa cà phê đầy các bạn ạ, chứ không phải là thìa gạt. Mình đun sẵn một ấm nước sôi và để nguội một lúc đến 50-60 độ là được. Nếu có nước sôi hơi nguội thì mình không cần phải pha, nhưng mà tại vì mình nước sôi hãy còn nóng quá cho nên là mình pha thêm một ít nước lạnh. Không đo bao nhiêu nước nhưng mà các bạn cứ ước lượng nước vừa đủ ngập dưa là vừa. Muối với đường thì có thể ước lượng. Các bạn nếm nước thấy mặn mặn lợ lợ, hơi đậm hơn nước canh một tí là được. Và khoắng cho tan muối đường. Mình sờ thấy nước ấm ấm, không cần nóng quá bởi vì là cái củ cải này nó mềm lắm, nếu mà nóng quá thì nó nát mất củ cải. Sau khi khoắng tan muối đường thì bây giờ mình sẽ cho dưa vào dần dần. Củ cải thì mình sẽ cho sau các bạn ạ. Một điều các bạn nên nhớ là khi muối dưa thì chúng ta muối bằng lọ thủy tinh là đảm bảo nhất. Không nên muối vào những dụng cụ như là xô nhựa hoặc là nồi nhôm thì nó sẽ bị độc. Lọ thủy tinh này thì các bạn có thể ra xin những cái hàng bán gà quay. Họ có nhiều lọ như này đựng dưa chuột muối. Khi dùng hết thì họ sẽ bỏ đi. Cho củ cải vào sau cùng khi mà nước nó đã nguội hẳn như thế này và lấy đũa dìm nó xuống. Chúng ta phải dìm củ cải xuống và che rau lên trên, bởi vì khi củ cải mà ở trên thì nó dễ bị đen. Và trong quá trình muối dưa thì đừng sử dụng những cái thìa như thế này. Chỉ cần chạm những cái thìa đấy vào thì là dưa sẽ bị khú ngay. Lúc này là sang ngày hôm sau các bạn ạ. Thì mình thỉnh thoảng lấy cái đũa xong mình dìm nó xuống để cho nó đều. Đây là lọ dưa đã sang ngày thứ 3. Chúng ta thấy lá dưa bắt đầu vàng và nước đã trắng đục thì bắt đầu ăn được. Dưa ăn ngày đầu tiên là ngon nhất bởi vì nó chỉ hơi chua một chút. Rất là vừa ngon và hành thì mùi rất thơm. Mình sẽ ăn cùng với những món thịt thật là mỡ và sẽ thấy lạ lùng là không những không ngấy mỡ mà lại còn rất là ngon. Hôm đầu tiên mình sẽ ăn với thịt kho tàu. Một mớ dưa thì có thể ăn được 2 bữa cho 3 người. Nếu mà muối nhiều hơn thì khi dưa chua ta có thể hãm lại bằng cách cho vào lọ nhỏ hơn và bỏ vào trong tủ lạnh.
Như vậy là chúng ta đã có món dưa củ cải trắng lên men tự nhiên, không cần đến giấm hoặc chanh. Rau non hay già đều có thể muối được. Chúc các bạn thành công và hãy đừng quên đăng ký kênh để chúng ta lại gặp nhau ở những video tiếp theo của mình nhé. Mình cảm ơn các bạn đã theo dõi và chào các bạn.